Spider-Man No Way Home đang là bộ phim được mong đợi nhất trong vũ trụ điện ảnh Marvel kể từ Avengers Endgame, và mới đây trailer bom tấn Spider-Man No Way Home công bố vào ngày 23 tháng 8 đã lập kỷ lục về lượng người xem cao nhất mọi thời đại với 355,5 triệu lượt xem toàn cầu trong 24 giờ đầu tiên. Trong đoạn trailer, Peter yêu cầu Doctor Strange dùng phép thuật để thay đổi thực tại khiến cả thế giới quên rằng Parker là người nhện. Nhưng phép thuật của Strange đã vô tình khiến các dòng thời gian va vào nhau, mở ra đa vũ trụ. Theo đó là sự trở lại của các nhân vật phản diện đã từng xuất hiện trong loạt phim Người nhện do Tobey Maguire và Andrew Garfield đóng chính. Trong đó phải kể đến đó chính là nhân vật phản diện Dr. Octopus, kẻ thù truyền kiếp của Spider-Man. Vậy hãy cùng chúng mình tìm hiểu về nguồn gốc nhân vật, khả năng cũng như sức mạnh của nhân vật này. Và đây là video nằm trong series tìm hiểu về các nhân vật phản diện có mặt trong Spider-Man No Way Home. Đừng quên đăng ký kênh để theo dõi các video mới nhất. Octavius là một nhân vật trung tâm trong Spider-Man 2, người bị biến thành một nhà ngoại cảm điên loạn bởi chính những chiếc xúc tu cơ khí mang tên bác sĩ Bạch Tuộc, Doc Ock. Anh ấy là một nhân vật siêu phàm xuất hiện trong Marvel Comics kể từ khi được Stan Lee và Steve Ditko tạo ra vào năm 1963. Về nguồn gốc, Otto Octavius sinh ngày 10 tháng 1 năm 1960, ông là một nhà khoa học. Tháng 9 năm 1978, anh gặp Rosalie, người vợ tương lai của mình khi đang bước vào đại học. Lúc đó cô đang theo học ngành văn học Anh. Sau khi học xong đại học, họ kết hôn và anh sau này trở thành một nhà khoa học thành công. Năm 2004, Otto dành cả cuộc đời của mình cho việc nghiên cứu và xây dựng một lò phản ứng nhiệt hạch bền vững với sự giúp đỡ của vợ. Anh ấy tìm thấy nguồn tài trợ cho dự án của mình từ Oscorp dưới sự lãnh đạo của người đứng đầu bộ phận phát triển nghiên cứu mới, Harry Osborne, con trai của Norma Osborne. Để giúp anh ta thực hiện một thí nghiệm nhiệt hạch bền vững, Octavius đã phát triển một bộ cánh tay cơ khí thông minh nhân tạo, không thấm nhiệt và từ tính. Mặc dù thử nghiệm quá tải và trở nên không ổn định, Octavius từ chối dừng nó, với kết quả tàn khốc, vợ anh ta bị giết. Chip ức chế thần kinh ngăn cản AI tiên tiến của cánh tay ảnh hưởng đến tâm trí của Octavius bị phá hủy, và cánh tay được hợp nhất với xương sống của anh ta. Bất tỉnh, anh ta được đưa đến bệnh viện để cắt bỏ phần phụ, nhưng các xúc tu phát triển khả năng tự di chuyển theo ý muốn và giết chết các bác sĩ phẫu thuật một cách dã man, và Octavius trốn thoát. Thí nghiệm thất bại của Octavius khiến Oscorp bị phá sản, khiến Harry rất tức giận. Không được kiểm soát, các xúc tu bắt đầu phá hoại tâm trí của Octavius, và anh ta quyết định phải hoàn thành thí nghiệm của mình bằng bất cứ giá nào. Jonas Jameson đặt tên cho anh ta là tiến sĩ Bạch Tuộc hoặc Doc Ock. Trong một nỗ lực để tài trợ cho các thí nghiệm của mình, Doc Ock cố gắng cướp một ngân hàng nơi Peter Parker và dì May của anh ta tình cờ có mặt. Spider-Man và Dr. Octopus đã đánh nhau bên ngoài ngân hàng, nhưng Doc Ock đã bắt dì May làm con tin. Sau đó người nhện giải cứu cô. Octavius trốn thoát mà không bị tổn thương. Sau khi lấy được tiền từ vụ cướp ngân hàng của mình, Dr. Octopus đã hoàn thành việc xây dựng lại lò phản ứng nhiệt hạch của mình, nhưng vẫn cần một vật phẩm cuối cùng, đó là tritium, nhằm cung cấp năng lượng cho lò phản ứng. Anh ta đến căn hộ của Harry Osborn để tìm nó. Harry đề xuất một thỏa thuận. Harry đồng ý cung cấp cho Octavius tất cả tritium mà anh ta cần để đổi lấy việc bắt người nhện và mang người nhện đến cho anh ta, nhưng thúc giục Dr. Octopus không làm hại Peter. Dr. Octopus phá hủy một quán cà phê nơi Peter và Mary Jane Watson đang gặp nhau. Tiến sĩ Octopus bắt cóc Mary Jane trong một âm mưu dụ Spider-Man vào bẫy. Spider-Man giao chiến với Dr. Octopus trong một trận chiến. Trận đấu bắt đầu trên đỉnh tháp đồng hồ lúc 3 giờ và sau đó chiến đấu trên đầu tàu. Trong trận chiến, Octavius phá hỏng hệ thống phanh của đoàn tàu, buộc người nhện phải giải cứu đoàn tàu đang chạy trốn để anh có thể trốn thoát. Người nhện cố gắng dừng đoàn tàu trước khi nó có thể lao xuống cuối đường ray, nhưng phải gắng sức rất nhiều. Anh ta suýt ngã, nhưng những người trong tàu đã đỡ được và kéo anh ta lên. Dr. Octopus đến và các hành khách bảo vệ Spider-Man, nhưng cánh tay cơ khí của anh ta quá mạnh đối với họ. Bác sĩ Bạch Tuộc bắt người nhện và giao anh ta cho Harry như đã sắp xếp. Sau đó anh ta lấy tritium cho riêng mình. Spider-Man đánh thức và thuyết phục Harry tiết lộ nơi ở của Octavius để anh có thể giải cứu Mary Jane, biết rằng Octavius đang chế tạo lại cỗ máy của mình và đe dọa thế giới. Người nhện tìm thấy tiến sĩ Bạch Tuộc trong một nhà kho bỏ hoang bên bờ sông, nơi anh ta bắt đầu lại thí nghiệm nhiệt hạch của mình. Sau khi chiến đấu với Dr. Octopus, Spider-Man đã làm cho anh ta bị choáng bằng một cú sốc điện, kết quả là tâm trí của anh ta trở lại bình thường. Peter sau đó tiết lộ danh tính thật của mình cho Octavius và cầu xin anh ta dừng chiếc máy lại.
Tỉnh lại sau cú sốc và quyết tâm kết thúc thí nghiệm ngày tận thế của mình trước khi nó gây hại nhiều hơn, Octavius sử dụng cánh tay máy móc của mình để làm sập sàn của tòa nhà, nhấn chìm thành công thiết bị nhiệt hạch bằng chính mạng sống của mình. Kết thúc phần phim phần nào cho chúng ta thấy tuy là một nhân vật phản diện và tính cách của Otto thay đổi theo hướng một cá nhân đầy tính báo thủ. Trạng thái tinh thần của anh ngày càng trở nên hung hăng, kiêu ngạo, dễ bị thay đổi tâm trạng, nhưng bản chất của anh vốn dĩ là một người lạc quan, biết tha thứ, tập trung vào việc làm cho thế giới trở nên tốt đẹp hơn. Về sức mạnh và khả năng, tiến sĩ Octopus có khả năng điều khiển 4 xúc tu của mình bằng tinh thần hoặc thần giao cách cảm. Mỗi xúc tu đều có sức mạnh siêu phàm, độ bền và có gai mọc ra từ mắt cũng như cho phép gióc ốc dễ dàng chế ngự con người, xé toạc đồ vật bằng kim loại, nâng ô tô và thậm chí chế ngự siêu anh hùng giàu kinh nghiệm người nhện. Các xúc tu dài 8 feet và tiến sĩ Octopus có thể kéo dài chúng tới 24 feet. Anh ta đã chứng minh điều này khi anh ta di chuyển hành khách trên tàu ra khỏi đường để tóm lấy người nhện. Bác sĩ bạch tuộc có thể làm cho các xúc tu leo lên tường hoặc thậm chí di chuyển bằng cách sử dụng chân của mình. Genie xúc tu cho phép gióc ốc sống sót sau những tác động lớn như đập xuyên tường gạch hoặc thậm chí là thành xe taxi. Trên đây là một số chia sẻ của chúng mình về nhân vật phản diện tiến sĩ Octopus, một trong những nhân vật phản diện sẽ tái xuất trở lại trong Spider-Man No Way Home. Nếu bạn thấy video hữu ích, hãy để lại một like cũng như bình luận bên dưới để chúng mình cùng biết. Hẹn gặp lại các bạn ở các video lần sau.